In one of the altar calls, Trong một cái buổi được Chúa kêu gọi, Sister Trisha prayed for me and said that I would lead some sort of ministry in the next 1 year. Lúc đó cái buổi giảng dạy có một sư Trisha cũng sẽ được kêu gọi. And David is like a role model for me, so I can follow him and have him like guide me. Vua David là cái người mà tôi rất là ngưỡng mộ và tôi rất là That's it. Hello, one of the Sams in this room. And at camp, some stuff stood out to me. The stuff that stood out to me the most is about power. That's our last sermon of the camp. And trong cái buổi giảng cuối cùng hoặc là toàn buổi giảng, tôi rất là ngạc nhiên hay là rất là thích thú về vấn đề quyền năng của Chúa. And the thing that stood out to me the most was that, you know, in the Bible, when you read the Bible, Samuel, David, all the of God's disciples, they have power through prayer and through praying Jesus, right? But nowadays, you don't see that much. You don't see much stuff in the news, like how Jesus turned. Right. Cũng giống như mọi người biết rồi đó, ở trong Kinh Thánh nè, ông tiên tri Samuel hay là ông vua David á, ai cũng có quyền năng hết á. Khi mà cầu nguyện với Chúa rồi là quyền năng quá chừng luôn, mà bây giờ tôi không thấy được đó. And I just thought it's crazy because there's nothing stopping us from that. Nhưng mà riêng tôi thấy nó rất là ngạc nhiên, nhưng mà tôi nghĩ không có cái gì mà có thể ngưng tôi thấy những cái quyền năng của Chúa và đặc biệt là kỳ trại này. Like, what is stopping Samuel from doing miracles thousands of years ago? What's stopping me from doing that today? Cũng giống như thời hồi xưa, thì tại sao lại tôi không có được quyền năng của Chúa đó? Yeah, so that's the thing that stood out to me the most. And the other thing was that for you to find yourself. Và có một cái điều khác nữa, tôi cảm giác tôi tìm được chính mình. You must know who you are not first to find yourself. Quý vị ơi, mình phải tìm được chính mình trước, mình mới biết mình là ai cái đã. That's all. Amen. Man, the second camp was a lot. Quý vị ơi, buổi trại tuyệt vời. There's a lot in a good way though, because we learned a lot of messages of being a leader. Nhất là trong buổi trại này dạy về lãnh đạo. Although we learned a lot about like messages of being about a leader, one message stood out to me the most. Mặc dù tôi học rất là nhiều bài học về lãnh đạo, nhưng mà có một cái sứ điệp mà tôi thích nhất luôn. And that message was not to be scared. Cái sứ điệp này là không nên lo sợ. And I know, when we're growing up as a kid, we always told to not be scared. Mặc dù lớn lên được dạy bảo rằng đừng sợ. But I think it was really refreshing just to hear it again. Nhưng mà tuy thế vẫn tốt hơn để tôi nghe cái sứ điệp đừng sợ này nữa. I think growing up, I think most of us can relate, just trying to find a purpose in this life and kind of being undecisive and scared of what to be in this life. Nhưng mà tuy rằng được giảng dạy trong lúc còn nhỏ đừng sợ, nhưng mà tôi cũng không biết làm sao tôi không sợ được. And there was an altar call and all of us came up. Khi mà được sự kêu gọi, trên cái lúc mà được một sự kêu gọi thì mọi người đều chạy lên. And I was standing there and I was praying, and in my head, I was trying to talk to God and telling him that, as a young man, I'm still scared. I might look big and tall. Tôi thì còn nhỏ tuổi, một cái người trai trẻ, cho nên lúc mà đứng đó cầu nguyện thì tôi nhắm mắt cầu nguyện với Chúa rồi cầu nguyện tiếng mới, nhưng mà tôi cũng sợ lắm. No, but God did talk to me though. Nhưng mà Chúa đã nói chuyện với tôi. He said, "Fear no more, because I am here with you." Bởi vì Chúa nói là đừng sợ nữa. That really just is so refreshing to hear, because I'm overwhelmed with so much in his life. Bởi vì trong cuộc sống nó có quá nhiều thứ đi, tôi cũng có nhiều thứ để lo lắng lắm, lo sợ nữa. Nhưng mà Chúa nhắc nhở cho tôi một lần nữa đừng sợ. But I feel like that message right there is just for me to continue on of what he's told me to do. Cái sứ điệp vừa rồi nó làm cho tôi rất là cảm hứng, là bởi vì tôi cảm giác Chúa nhắc nhở tôi đừng lo sợ vì Ngài luôn ở cùng tôi. And I feel like God didn't only just say that for me, but I feel like he said it for the rest of the youth. Không phải chỉ mà Chúa nói một mình với tôi đừng sợ, mà cả nguyên cái ban thanh thiếu niên của mình cũng được Chúa nhắc nhở điều này.
Our church is small, but we're growing really fast. Mặc dù hội thánh chúng ta còn nhỏ nhưng mà sức phát triển rất là mạnh mẽ. And I feel like with such a young group of youth and like leadership, it can get overwhelming for us sometimes. Tôi cảm thấy giống như là mặc dù chúng tôi là những thanh thiếu niên trẻ tuổi nhưng mà Chúa cho chúng tôi một cái sự phát triển rất là mạnh mẽ. Có đôi khi làm cho tôi cảm thấy cũng choáng váng đấy. And I just feel like God is just telling us to not be scared, be by His side, and just continue to grow together. Nhưng mà tôi nghe Chúa nhắc tôi rằng đừng sợ, ta luôn ở cùng con. That's it for me. Last minute, I didn't want to go to second camp. Giây phút cuối cùng thì tôi không muốn đi cái xe chạy lần thứ hai này. But when Pastor Hai on the last day told that Christine would go, Nhưng mà một sư Hải nói cái giây phút cùng Christine cũng đi nữa đó. and I also had the sudden urge to go as well. Rồi tôi cảm giác như tôi cũng cần muốn đi nữa. I wanted to go because I heard they were teaching leadership Tôi muốn đi bởi vì tôi nghe rằng đây là những sự giảng dạy về lãnh đạo. and that there weren't any kids there. Và không có những đứa em trẻ nhỏ đó. Oh, in one of the very first sermons, Trong một cái buổi được thờ phượng đầu tiên á, Pastor Ken mentioned a wise saying. trong có một cái buổi giảng có một ông mục sư nhắc về cái vấn đề mà sự khôn ngoan. If you can take care of the small things, you can take care of the big things. Khi nếu mà mình chăm sóc làm về việc nhỏ, Chúa sẽ cho việc lớn. And I've heard of this phrase before from someone I know. Tôi nghe điều này rồi đó. My mom would always say this to me during lectures. Mẹ tôi hay dạy tôi điều này nè. Sometimes I would talk about my dream goals. Có đôi lúc tôi nói về giấc mơ của tôi. One of them was to build my own house someday. Một trong những giấc mơ đó là xây dựng nhà riêng của tôi. But every time I mentioned, my mom would always say, Mà mỗi lần tôi nhắc đến mẹ tôi hay nói vậy nè. Kim ơi, how can you take care of the house if you can't even do the chores and stuff? Kim ơi Kim, con làm sao xây cái nhà của con khi con cái gì lắt nhắt trong nhà, những cái việc nhỏ nhỏ mà con không làm được kìa. But in serious tone, God wanted me to hear that reminder to implement it into my lifestyle. Nhưng mà lần trại này Chúa lại nhắc tôi một lần nữa, hãy làm những việc nhỏ nhỏ thì con sẽ được làm việc lớn. Another teaching that stuck out to me was in another sermon from Pastor Tai. Pastor Thái cũng có một trong những cái sự giảng dạy cũng làm cho tôi nhớ điều này. When he was closing, he mentioned that you should think of the names people in your community. Trước khi kết thúc, ông có nhắc lại quý vị, các con mọi người hãy nhớ lại những tên của những người sống xung quanh chúng ta. Distant family, distant friends who haven't heard about Jesus yet. Đặc biệt những người xa hay là những người gần mà chưa nghe về Chúa Giêsu. And I just felt like God was telling me that should be my first small task. Tôi nghe điều này giống như Chúa nhắc tôi, đây là việc nhỏ đầu tiên con cần phải làm đấy. Before going to second camp, my faith was all over the place. Trước khi tôi đi cái trại này thì đức tin của tôi nó ở khắp mọi nơi. But now that God gave me a vision of just narrowing down those certain names, Nhưng mà lần trại này nhắc nhở cho tôi biết tôi cần phải làm gì. I can now walk confidently through His strength. Tôi biết chắc chắn là tôi sẽ được đi một cách đúng làm với đức tin của Chúa. And maybe someday God will let me be in charge in bigger names in farther places. Yes, I will. Tôi đi những nơi khác và làm những việc lớn hơn. Hallelujah. Okay, so as you all know, I've only recently became like a youth leader for like a year. Mọi người đều biết tôi hình như là mới gần đây mới được làm một người mà gọi là lãnh đạo cho cái giới trẻ. So when I took upon this role, Và khi tôi nhận được cái sứ điệp này, cái nhiệm vụ này, I didn't really know what I was doing. I was just doing it based on what I could, like the best I could, and like obviously with God's strength. với cái nhiệm vụ mới này tôi làm tất cả những gì tôi có thể làm được với cái sức giúp đỡ của Chúa và những người xung quanh. And so I would always like ask God, like God, like can you give me a way of teaching me things that like I was never told before on how to lead, like. Thế là tôi nói chuyện với Chúa ơi dạy con đi, con không biết làm gì, con cứ làm gì, Chúa dạy con nhé. So I would always go to my dad, but obviously I need someone like my age or like around my age. Tôi thường chạy đến với ba của tôi, một sư Hải ở đây nè. Ba ơi con phải làm sao, nhưng mà tôi cũng cần cái người ngang tuổi của tôi để hướng dẫn cho tôi nữa. And thankfully God answered my prayer because for the second camp I really wanted to go, but my dad was like, no.
rồi, cho nên Chúa cho tôi muốn đi cái trại thứ hai này. But thankfully, after the first camp, he saw it and allowed me to go to the second camp. Thế là Mục sư Hải thấy được cái camp thứ nhất rất là hiệu quả, Mục sư Hải cho phép đi cái camp thứ hai nữa. So this second camp was about leadership, and I learned many things. Và cái trại thứ hai này qua cái sự học về việc sự lãnh đạo tôi học rất nhiều điều. Such as what a humble leader looks like, Làm sao mà học là một người lãnh đạo khiêm nhường, how to lead a team, làm sao mà hướng dẫn cái đội của mình. and one of the big things was what Cato said. It was about King David and how he became a leader. Và một cái điều rất là lớn là tôi học được cái tư cách của vua David và ông đã là một người lãnh đạo vĩ đại. So after hearing all the messages and also observing the leaders at the camp, Sau khi mà nghe được những sứ đẹp và cùng lúc đó tôi đã quan sát những người chung quanh ở trong cái trại lãnh đạo này. in the next year, or hopefully many more years, I will be applying the things that I've learned from this camp. Tôi hy vọng rằng trong năm tới hay nhiều năm sắp tới đây tôi sẽ có thể mà thực hành hay là ứng dụng những điều tôi đã học ở trong cái trại của mình. Especially to be like a humble leader. Đặc biệt làm sao phải là một người lãnh đạo khiêm nhường. So yeah, I just learned a lot of things, and I'll try my best. And my youth will also keep me accountable to be a better leader. But in the next year, I will do the best. Giúp chúng tôi có thể làm người lãnh đạo tốt. Thank you.